Và xin chào tất cả mọi người, chúng ta có mặt tại hôn trường chồng hôm nay. Rất là vui khi có mặt tại đám cưới ở Xuân Hải và chúc phúc cho cô dâu chú rể với những lời ca tiếng hát thật hay, thật ý nghĩa nhất trong ngày hôm nay. Thì Thái Hòa xin gửi tới tất cả chúng ta với một ca khúc hiện tại bây giờ rất là quen thuộc đối với tất cả giới trẻ, đặc biệt là những ca từ rất là ý nghĩa viết về tình yêu, một ca khúc được mang tên Thế Dẻo Tình Yêu Thật. Và xin mời tất cả mọi người chúng ta cùng lắng nghe. Anh yêu em.